đã bao trọn cái khu này. Hôm nay mình đang có mặt ở tại Moraine Camp, là nằm ở tại vị trí hồ Tràm Bộc, cách Hà Nội chỉ khoảng tầm 30 cây thôi. Lúc này thì mình đã bao trọn cái khu này với giá là 50.000. Thực ra là tại vì mình đi vào ngày thường ấy mọi người. Ở đây cái cách mà người ta phát triển ấy thì nó rất là gần gũi với cả thiên nhiên và mình rất là thích. Thực sự là bình thường thì mình rất là ngại đi đến những cái khu mà có dịch vụ, vì mình sợ là nó sẽ trông nó hơi kiểu bị hơi hướng là có cái bàn tay của con người. Nhưng ở đây thì có cảm giác là như là mình đang được trở lại tuổi thơ, mình đang được về quê. Và ở đây thì theo như anh ấy chia sẻ á, thì cũng có một vài những cái chương trình workshop dành cho các bé, thì mọi người cũng có thể tham khảo thêm. Hoặc là vào những cái mùa thì cũng có các hoạt động thu hoạch nông sản, như là có bưởi diễn này, rồi bẻ ngô. Đó thì mình đánh giá là đây quả thực là một cái địa điểm vô cùng là lý tưởng để mọi người có thể đi cắm trại ở Hà Nội nhá. Mình đã bóc xong rồi nè mọi người, nhưng mà bây giờ mình đang chưa biết là phải treo nó vào đây như nào.